Chào mừng các người chơi bước vào trò chơi kinh dị. Phó bản lần này, khách sạn Hoa Hồng. Hãy sống sót trong khách sạn suốt 3 ngày. Xem ra mọi người đến đủ rồi, mọi người làm quen nhau trước đi. Lát nữa cũng tiện hợp tác. Tôi nói trước, tôi tên Vương Cao Thượng, làm bất động sản, đây là lần thứ 3 vào game. Cũng coi như nửa người cũ rồi. Có gì không hiểu cứ hỏi tôi. Đáng sợ quá, chúng ta chết rồi sao? Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tôi không muốn chơi cái game rách này. Khuyên các người bớt khóc lóc đi. Chơi game thì còn sống, không chơi thì chết ngay, tự các người chọn. Mọi ánh mắt đều dồn về người đàn ông trung niên. Hai người vừa khóc liền tái mặt. Không dám nói nữa. Cái tên Vương Cao Thượng này, tôi từng nghe trên bản tin. Nhà phát triển chung cư bỏ hoang vô đạo đức. Con mặt mũi gọi là Cao Thượng sao khinh, không ngờ lại gặp gian thương thế này. Tôi tên Vi Doanh, mở tiệm hoa, đây là lần thứ 2. Mọi người nhất định phải giúp đỡ nhau. Cần đây. Tôi là giáo viên thể dục, lần đầu vào cái game rách này, chẳng biết phải làm gì. Tôi tên Lưu Tử Dương, bạn gái tôi là Tiểu Vũ, nghề nghiệp không cần nói. Cả hai chúng tôi đều lần đầu vào game. Sự tiến vào game lần thứ 2. Lén quan sát người đàn ông này, thân hình cao lớn, thẳng tắp, ước chừng gần 1m9, không thể phủ nhận là một soái ca, nhưng bảng tên trước ngực trái càng nổi bật. Trên đó ghi, bệnh viện tâm thần Thanh Sơn đến Sử Tiến. Tôi tên Trần Tinh Diệp, không hiểu gì cả. Mọi người giúp tôi với, tôi tên Lâm Của, lần thứ 2 vào game. Sau khi Lâm Của nói xong, người bên cạnh khẽ cười một tiếng. Thấy anh ta nhìn qua, đối phương nhướng mày, có gì đó không ổn, sao lại bị tên tâm thần này để ý rồi? Phó bản bắt đầu rồi, tôi vào game 3 lần rồi, lát nữa cứ nghe theo sắp xếp của tôi. Không ai phản đối. Mọi người nhìn khe nứt đỏ mứ trong cửa, không khỏi rùng mình, chân nặng như đeo đá. Chỉ thấy Sử Tiến sải bước dài, dẫn đầu bước vào. Tại sao tôi phải trải qua chuyện đáng sợ thế này? Đều tại anh. Nếu không phải anh nghe điện thoại con tiện nhân đó, chúng ta đâu chết rồi vào game rách này. Được rồi Tiểu Vũ, cứ theo xem tình hình đã. Sao anh lại nghe điện thoại con tiện nhân đó? Đều tại anh, lái xe kém nên mới mất lái rơi xuống sông. Đừng nói đến con tiện nhân nữa. Tiểu Tam gì đó, sống sót trước đã rồi tính. Đừng trách người cũ không nhắc nhở. Phó bản cho người mới xuất hiện 3 phút mà còn ở ngoài, sẽ xảy ra chuyện kinh khủng. Cứu tôi với, đừng ăn tôi. Là thứ gì vậy? Zombie sao? Đáng sợ quá. Không phải zombie, người chơi gọi chúng là quỷ dị. Đừng hoảng, đám quỷ dị không vào được khi nhiệm vụ mở. Chúc mọi người may mắn. Chào cô Tiền Khải, xin hỏi nhiệm vụ của chúng tôi là gì? Các người đến ứng tuyển phục vụ đúng không? Thử việc 3 ngày, khách sạn bao ăn ở. Không vấn đề thì hôm nay bắt đầu làm. Không muốn làm thì ra cửa rẽ phải. Chúng tôi đương nhiên muốn làm, cụ thể làm gì vậy? Mỗi ngày từ 12 giờ đến 2 giờ trưa, vào phòng khách sạn dọn dẹp. Nếu có khách mới thì làm thủ tục nhận phòng. Nếu khách có nhu cầu đột xuất, các người phải hỗ trợ xử lý. Chỉ đơn giản vậy thôi. Khách sạn chỉ có 4 phòng có khách ở. Hiện tại các người chỉ cần dọn dẹp 4 phòng này. Nhớ kỹ, tuyệt đối đừng chọc giận khách. Có thông tin 4 phòng đó không? Thông tin cơ bản của khách, thông tin cá nhân của khách đều được bảo mật. Bây giờ bắt đầu dọn luôn sao? Nếu khách đang ở trong phòng thì sao? Bây giờ có thể bắt đầu. Nếu khách đang trong phòng thì gõ cửa hỏi có cần dọn dẹp không? Trong lòng mọi người rối bời suy nghĩ, luôn cảm thấy còn thiếu sót điều gì đó. Trong thời gian thử việc có yêu cầu về trang phục không? Ga giường, vỏ chăn sạch và dụng cụ vệ sinh để ở đâu? Còn thời gian, địa điểm ăn uống và nhu cầu tạm thời của khách, nếu chúng tôi không đáp ứng được thì sao? Một loạt câu hỏi khiến Tiền Khải sững lại. Vô thức liếc nhìn Sử Tiến một cái. Hừ, làm ơn trả lời thành thật câu hỏi của chúng tôi. Điều này rất quan trọng với chúng tôi. Đúng vậy, với các người của thật rất quan trọng. Thời gian thử việc không có yêu cầu trang phục, mặc đồ của mình là được. Tất cả dụng cụ đều ở phòng dụng cụ tầng 1. Giờ ăn gồm sáng từ 8 giờ đến 8 giờ rưỡi, trưa từ 12 giờ đến 2 giờ, tối từ 6 giờ đến 7 giờ đều ở nhà ăn tầng 1. Quá giờ không chờ, chỗ ngủ ở tầng 5. Toàn bộ đều là phòng trống, các người có thể tùy ý chọn. Còn về yêu cầu của khách, không làm được thì đừng nhận. Đừng chần chừ nữa, mau bàn bạc phân chia thẻ phòng đi.
Chúng ta vừa đủ 8 người, chia thành 4 nhóm, mỗi nhóm 2 người. Hiện tại có 4 người mới, 4 người cũ. Chi bằng mỗi người cũ dẫn một người mới, không thì người mới chẳng biết gì cả. Đúng đó, một kèm một đi. Không được, tôi không muốn chung nhóm với các người. Tôi chỉ đi cùng bạn trai tôi thôi. Tiểu Vũ, hai ta chẳng hiểu gì cả. Không theo người cũ, lỡ gặp chuyện thì sao? Em biết điều chút đi, em không muốn đi cùng bọn họ. Lúc nãy xảy ra chuyện họ đều đứng nhìn, không cứu em. Biết đâu lát nữa còn hại em thì sao, nói mãi cũng vô ích, đáng chết thật. Đã vậy thì hai người khóa chặt với nhau đi. 2 người một nhóm vậy. Phó bản này thuộc loại đơn giản, mới vào chỉ cần làm tốt nhiệm vụ. Cơ bản là không quá nguy hiểm, nhân tiện tranh thủ khám phá thêm. Vậy tôi cùng nhóm với anh Vương nhé. 2 người cố còn lại tự do ghép đổi. Vậy tôi cùng nhóm với Lâm Quả. Tôi cũng muốn với Lâm Quả, tôi chọn trước mà. Lúc này anh làm gì vậy? Mọi người đều muốn chung nhóm với Lâm Quả, nhưng tôi cũng muốn. Tên này lại giở trò gì đây? Tôi biết mọi người sợ tôi là bệnh nhân tâm thần, nhưng thật ra tôi rất bình thường. Sau khi bố tôi qua đời 1 năm trước, mẹ kế bày mưu đưa tôi vào bệnh viện tâm thần. Có muốn nghe kế hoạch báo thù của tôi không? Hay là tôi cùng nhóm với anh Trần vậy? Thời gian quý giá lắm, dù sao anh Vương cũng nói lúc đầu không nguy hiểm. Nói thật, cái mặt nạ của anh rất thú vị. Tôi thật muốn nhét bàn chải bồn cầu vào miệng hắn. Từ lúc vào phó bản tới giờ, tôi không thấy mình có gì quá nổi bật. Cho dù nó dối chút ít, cũng chỉ để tự bảo vệ mình. Nhưng tên tâm thần này không chịu buông tha. Ai cũng có mặt nạ cả. Anh không phải cũng có sao? Anh còn có thể tập cơ trong bệnh viện tâm thần. Rõ ràng là có quan hệ mà vào được. Quả nhiên không giống người thường. Hắn còn dám trêu chọc tôi. Cô gái này không chỉ diễn giỏi, mà còn rất thông minh. Chỉ tiếc những kẻ vào được phó bản này đều mang nợ máu trên người. Kẻ tham sống đều phải chết. Hành lang tối mờ, Lâm của đẩy chiếc xe vệ sinh nặng nề. Bên cạnh, Trần Tinh Diệp tay không theo sát phía sau, trông rất thản nhiên. Người đàn ông trung niên trông có vẻ thật thà này, bề ngoài thân thiện, nhưng lại chẳng muốn làm việc gì cả. Toát ra cảm giác giả tạo, nhân thiết bị rạn nứt. Hơn nữa cứ cảm thấy đã gặp hắn ở đâu rồi. Sao vậy? Tôi nhớ ra hắn là ai rồi. Ông chủ quán mì Trần Tinh Diệp. Sau khi say rượu đã hành hạ rớt vợ, rồi còn phân xác nấu thành nước lèo. Sau khi gây án liền bỏ trốn trong đêm. Sau khi báo chí đưa tin, có người tung ảnh Trần Tinh Diệp lên mạng. Gương mặt trông hiền lành chất phác. Ai ngờ sao trước mặt nạ hiền hậu đó lại là kẻ sát nhân tàn ác xấu xa như vậy. Không sao, chỉ là hành lang hơi tối. Lâm của cố đè nén nỗi sợ trong lòng, đứng trước cửa phòng 204, nghiêng tai lắng nghe động tĩnh bên trong. Rất yên tĩnh. Ai đó? Xin chào, chúng tôi là nhân viên khách sạn. Phòng có cần dọn dẹp không ạ? Phải tự dùng thẻ phòng vào chứ? Lâm Quả liếc nhìn Trần Tinh Diệp. Đối phương giả vờ bộ dạng hiền lành đáng thương. Lâm Quả, cô vào trước đi. Tôi chẳng biết gì cả. Lát nữa cô bảo làm gì tôi làm nấy. Chính giữa phòng là một chiếc giường lớn. Lúc này đang nửa nằm một người phụ nữ tiểu tụy, bụng dưới chăn nhô cao, trông giống như phụ nữ mang thai. Chào chị, chúng tôi đến dọn phòng. Người phụ nữ không đứng dậy, mà dùng đôi mắt đỏ sưng húp nhìn chằm chằm hai người. Khách là nữ, còn đang nghỉ ngơi. Tôi là đàn ông, không tiện lắm. Hay tôi ra ngoài trước nhé. Ha ha ha. Không sao, giường không cần dọn. Các người cứ dọn, tôi nằm đây cũng được. Vậy được rồi. Đôi mắt đỏ sưng của thai phụ khiến sống lưng Trần Tinh Diệp lạnh toát, bất giác khiến hắn nhớ đến người vợ bị rớt. Chồng ơi, xin anh tha cho em. Em đau quá. Cổ em sắp gãy rồi. Hay để tôi đi dọn nhà vệ sinh. Trần Tinh Diệp né tránh ánh mắt thai phụ, nhanh chóng chạy vào nhà vệ sinh. Lâm của cúi đầu im lặng chăm chú dọn dẹp. Khi đi ngang gương liếc nhìn qua, đồng tử lập tức co lại. Trên gương thấm ra vết mứu, hiện lên hai bóng người. Cô dâu cười rất vui vẻ, chú rể nhẹ nhàng ôm cô. Thai phụ ngoài đời nở nụ cười quỷ dị, ánh mắt nhìn chằm chằm Lâm Của, như thể chỉ cần sơ hở là sẽ chốt tại đây. May mà 3 năm nay tôi làm NPC ở nhà ma, đã thấy không ít cảnh kinh dị giả tạo.
Mấy thứ trẻ con này không đáng sợ. Anh phục vụ, chồng tôi ngoại tình thì sao? Ngoại tình thì sao? Ngoại tình thì ly hôn chứ sao? Không lẽ dìm chốt hẳn à? Thưa chị, việc này tôi cũng không rõ nên xử lý sao? Tôi nghĩ nên bàn với gia đình, nhưng tôi không có gia đình. Gia đình duy nhất là đứa con của tôi. Nhưng con tôi còn chưa chào đời. Lâm của nhìn bụng nhô cao của cô ta. Nhìn độ nhô lên chắc cũng phải 7-8 tháng rồi. Nhưng anh không hỏi gì thêm, tiếp tục dọn dẹp. Cậu không tò mò sao? Xin lỗi chị, tôi chỉ là nhân viên phục vụ. Cậu biết không, con tiểu tam gọi điện đe dọa tôi, chửi rủa tôi và đứa bé, còn bắt tôi phá thai, ép tôi ly hôn, để bọn họ được ở bên nhau. Cậu nói tôi nên làm sao đây? Có phải tôi nên rớt họ không? Thưa chị, phòng đã dọn xong. Nếu không còn nhu cầu gì, tôi sang dọn nhà vệ sinh. Vậy cậu đi đi. Trần Tinh Diệp giả vờ cọ bồn cầu chăm chỉ, nhưng tâm trí đều ở trong phòng. Đột nhiên hắn cảm thấy có người thổi hơi lạnh bên tai. Ha ha ha, đàn ông có phải chẳng có ai tốt không? Cũng không hẳn là không có. Trần Tinh Diệp đột ngột quay đầu, bên cạnh không có ai. Lúc này Lâm Của bước vào. Vừa rồi, anh có nghe thấy ai nói chuyện không? Lâm Của cúi đầu im lặng, tiếp tục quét dọn. Chẳng qua chỉ chơi một lần game thôi, mà kiêu ngạo cái gì, con đàn bà chết tiệt, sớm muộn gì cũng rớt nó. Hai người dọn dẹp xong. Thưa chị, phòng đã được dọn xong. Có gì cần cứ liên hệ với chúng tôi. Không ổn rồi, sao tự nhiên có mùi mứ tanh thế? Liên hệ với các người thế nào? Tôi đi tìm các người. Đến phòng các người tìm thì sao? Không khí bỗng trở nên quỷ dị. Trần Tinh Diệp căng thẳng lùi lại mấy bước, đối mặt với câu hỏi đột ngột. Hắn sợ hãi nhìn Lâm Của im lặng. Con đàn bà trước tiệt này sao không nói gì? Bị dọa ngốc rồi à? Quả nhiên đàn bà không làm nên chuyện lớn. Không cần đến phòng, có thể tìm chúng tôi ở tầng 1. Ý cô là tôi phải vác cái bụng bầu xuống tầng 1 tìm các người sao? Thưa chị, trên tủ đầu giường có điện thoại và thẻ khách sạn. Có nhu cầu gì có thể gọi Lệ Tân. May mà lúc nãy dọn dẹp kỹ nên thấy tấm thẻ trên tủ đầu giường. Con đàn bà này rõ ràng biết mà còn để tôi trả lời trước. Cảm ơn các người đã dọn phòng. Cô rõ ràng biết sao không nói, làm tôi mất mặt trước phụ nữ đó. Anh Trần, không phải tôi không nói, mà tôi cũng sợ quá rồi. Anh không để ý à? Bức tranh đầu giường vốn là tranh phong cảnh, vừa rồi bỗng biến thành cảnh đàn ông dùng dao chém phụ nữ. Toàn là mứu, đáng sợ lắm. Lúc ở trong toilet tôi hỏi anh, tôi không nghe thấy gì cả, nhưng vừa vào nhà vệ sinh đã thấy vòi nước nhỏ ra mứu. Quá kinh khủng, tôi không dám nói, chỉ muốn làm nhanh rồi ra ngoài. Sắc mặt Trần Tinh Diệp khá hơn chút. Hóa ra không chỉ mình hắn gặp chuyện quái dị. Xin lỗi cô, là tôi hiểu lầm cô rồi. Không sao, để tôi đẩy xe cho. Chuyện vòi nước và bức tranh đều là tôi bịa ra. Ngay lúc nhận ra tên xúc sinh này, tôi đã quyết thay trời hành đạo. Tiếp theo có thể kiểm chứng kết quả rồi. Thẻ phòng Vương Cao Thượng và Hà Vĩ Doanh chọn là 208. Anh Vương, con số này may mắn đấy. Lại còn ở tầng 2. Có chuyện gì cũng chạy xuống tầng 1 ngay được. Hai ta đều từng vào phó bản rồi, chỉ cần hợp tác tốt, qua được phó bản này không thành vấn đề. Có 4 người đều là lính mới, chắc chắn là phó bản dễ. Đúng vậy. À đúng rồi anh Vương, anh đã vào phó bản thứ 3 rồi. Có thu được đạo cụ gì không? Tất nhiên là có, nhưng phải dùng lúc giữ mạng đấy. Em nghe theo anh hết. Anh giúp em nhiều vào nhé, hi hi. Vương Cao Thượng hất cằm, ra hiệu Hà Vi Danh đi gõ cửa. Lão đàn ông béo này chẳng biết thương hoa tiếc ngọc gì cả. Tuy tôi giỏi lấy lòng đàn ông, nhưng chỉ dùng lời ngon tiếng ngọt dụ họ thôi. Việc thật thì tôi không làm đâu, hừ. Xin chào, chúng tôi là nhân viên khách sạn. Xin hỏi có cần dọn phòng không? Trong phòng không có tiếng động.
Cô gái, trong phòng còn ai không? Chúng tôi vào dọn có tiện không? Chỉ có tôi thôi, vào đi. Vừa vào phòng, một mùi khó chịu ập vào mũi, ga giường. Đầy những vết mứu loang lổ, có vài vết mứu thậm chí đã thâm đen. Hai người lạnh sống lưng. Trong phó bản, những kẻ xinh đẹp yếu đuối, ngược lại có thể là quái vật hung ác nhất. Khi người chơi phạm quy tắc hoặc hết đường sống, chúng sẽ dần dị hóa săn giết người chơi. Vừa vào đã căng thẳng thế này rồi. Tôi tuy đã vào 2 phó bản rồi, nhưng toàn là đi ké, thậm chí đạo cụ trong tay cũng là đồ nhặt cuối màn. Chỉ để tận dụng nó tốt hơn thôi. À anh ấy. Miệng anh ấy, im lại đi. Xin lỗi, cổ họng anh ấy không được khỏe. Không dọa cô chứ? Xin lỗi, miệng cô gái đột nhiên trở lại bình thường. Anh ta lạnh lùng nói, mau dọn xong rồi rời đi. Vâng vâng. Cô gái đứng phía sau với vẻ mặt ngây thơ nhìn hai người dọn dẹp. Vi Danh và Vương Cao Thượng trong lòng vô cùng miễn cưỡng. Mùi hôi thối dọc thẳng vào mặt, khiến người ta buồn nôn. Vương Cao Thượng ổn định tinh thần, âm thầm tự nhủ không sao cả. Chỉ là một phó bản đơn giản thôi. Chỉ cần làm theo yêu cầu, mấy thứ quỷ dị này cũng không thể rớt người ngay từ đầu. Phòng thế này là được rồi. Hai người đi dọn nhà vệ sinh đi. Vâng vâng. Trong nhà vệ sinh rộng lớn, sàn, bồn rửa, thậm chí bồn cầu đều đầy vết mù đen. Hai người chỉ thấy mắt tối sầm lại. Không biết từ lúc nào, cô gái đã lặng lẽ chen đến bên cạnh họ. Sao vậy? Khó dọn lắm sao? Không phải, bọn tôi sẽ dọn nhanh thôi. Tôi cần dùng bồn rửa tay. Cô gái đứng trước bồn rửa, lộ ra 2 cánh tay, chỉ chít vết dao cứa. Trông vô cùng đáng sợ. Bọn họ đều không tin lời tôi nói tôi là kẻ nói dối. Kẻ nói dối thì nên bỏ cái miệng đi. Tôi không nói dối. Là kẻ xấu. Là hắn. Bây giờ anh chê tôi rồi à? Trách tôi không để anh vào đội với họ sao? Lưu Tử Dương, lúc anh quỳ liếm tôi để ngoại tình. Đâu có cái mặt thế này. Tiểu Vũ, cô làm đủ chưa? Chúng ta đã đến nơi này rồi. Trước tiên nghĩ cách sống sót ra ngoài đi. Chẳng lẽ cô thật sự muốn chót? Tôi muốn chót sao? Nếu không phải anh nghe điện thoại con đàn bà đó, chúng ta đâu gặp tai nạn, đâu đến cái nơi quỷ quái này. Im miệng đi. Vậy thì sao? Cô ta cũng là vợ tôi. Cô mắng người ta là đàn bà đê tiện. Vậy cô là thứ gì? Tiểu Vũ nhìn ánh mắt giận dữ của hắn, khiến Lưu Tử Dương sợ hãi thở dài một hơi. Tiểu Vũ cúi đầu khóc. Hai người bề ngoài dần bình tĩnh lại, nhưng trong lòng đều sinh oán hận. Hắn gọi cô ta là vợ. Vậy tôi là cái gì? Trước tiên phải sống sót trở về, chuyện khác tính sau. Nhưng tôi sợ lắm. Sợ cũng phải chịu. Nếu cô thật sự muốn chót thì tự đi mà chót. Lần sau còn gây chuyện không đúng lúc, tôi sẽ không cứu cô nữa. Tiểu Vô cuối cùng cũng hiểu rõ người đàn ông này. Những lời ngọt ngào trước kia đều vô hiệu, không còn dung túng tính khí của hắn. Một kẻ đàn ông khốn nạn ngoại tình khi vợ mang thai. Tôi vậy mà còn mong hắn yêu tôi, đối xử tốt với tôi, thật nực cười. Hai người đang căng thẳng thì cửa đột nhiên bị kéo ra. Một công nhân mặt mũi hiền lành xuất hiện sau cửa. Dương Dương ca, Xuê cứu. Mọi người cuối cùng cũng về rồi. Thế nào, có gặp nguy hiểm không? Những người khác đâu? Không biết nữa. Chắc còn đang dọn phòng. Gã tâm thần xuống lầu trước nhất. Không biết chạy đi đâu rồi. Chúng tôi đến trước cửa phòng 404. Bên trong có một thanh niên mở cửa. Vị khách đó cũng khá thú vị. Chỉ mở cửa liếc một cái rồi đóng ngay. Nói là không cần dọn. Trông như một tên otaku rụt rè. Gì cơ, các cậu thuận lợi vậy à? Biết trước tầng 4 rẽ thế này thì bọn tôi đã lên đó rồi. Vừa rồi đã mệt chát đi được vì dọn dẹp, lại còn bị dọa cho một phen không nhẹ. Đúng vậy, rồi tôi đẩy xe xuống lầu. Gã tâm thần kia không biết chạy đâu mất rồi. À đúng rồi, tình hình bên các cậu thế nào? Có ma, trong khách sạn này có ma. Hắn đi lại bằng cách lơ lửng, đáng sợ lắm. Tiểu Vũ, im miệng. Bình tĩnh lại đi, đừng gọi mấy thứ đó tới đây. Mọi người lại đây ngồi xuống nói chuyện. Chúng tôi là phòng 304. Khách trọ là một công nhân trông hiền lành chất phác.
Nhưng toàn thân hắn lơ lửng trên mặt đất, bàn chân còn quay ngược. Hơn nữa bụng hắn còn kêu ọc ọc, trông như rất đói. May mà khách phòng bọn tôi không cho dọn. Chắc cũng là thứ dọa người. Hai người sao vậy? Trên người nặng mùi máu thối thế, xảy ra chuyện gì rồi? Phó bản này đáng sợ hơn tưởng tượng. Hai bọn tôi suýt nữa bỏ mạng trong phòng. Khách trong phòng là một cô bé hơn 10 tuổi. Suốt ngày tự làm hại bản thân, miệng còn bị khâu lại, làm mứu me vương khắp nơi. Lúc thì khóc lóc nói mình không nói dối, lúc lại kêu đói, hành hạ người ta đủ đường. Còn hỏi bọn tôi có thể ở lại cô ta không? Đúng là như bị bệnh vậy. Thế các cậu đồng ý không? Sao mà đồng ý được, bọn tôi đâu có bị điên. Tóm lại cô bé đó rất khó đối phó. Lúc rời đi, còn muốn tặng bọn tôi cái nơ đỏ. Từ chối mãi mới đi được. Cầm lấy chắc chắn chẳng có chuyện tốt. Đỏ. Nơ đỏ sao? Đúng vậy, sao thế? Cô bé đó trông khá xinh, mắt to, mặt trái xoan, nhìn chẳng giống quỷ dị chút nào. Tên này đúng là có vấn đề. Mọi người đều chú ý tới hành sao đáng sợ của quỷ dị, chỉ có hắn lại để ý tới cái nơ đỏ. Chẳng phải các cậu nói quỷ dị không vào được đây sao? Mấy con quỷ cấp thấp bên ngoài không vào được, chỉ toàn là đồ ngốc. Nhưng mấy thứ bên trong thì có hạn chế thần linh, chỉ cần cẩn thận chút, không phạm quy tắc tử vong là được. Thông tin quan trọng thế sao anh không nói sớm? Mấy cậu có hỏi đâu. Hơn nữa tôi cũng căng thẳng sợ hãi, sao mà chu toàn hết được. Thôi được rồi, sau này chắc chắn còn nhiệm vụ. Mọi người nhớ trao đổi thông tin kịp thời. Trao đổi thì được, nhưng mấy người chơi cũ cũng đừng giấu giếm nữa. Thông tin quan trọng khác cũng phải nói hết. Chỉ cần làm tốt vài phục vụ, chịu được 3 ngày là về thế giới thật sao? Về lý thuyết là vậy, nhưng nói thật nhé, mấy cậu thấy làm phục vụ dễ lắm à? Khách trong phòng chắc toàn là quỷ dị. 3 ngày này lỡ phạm quy tắc tử vong, rất có thể sẽ chốt. Còn vì sao lúc nãy không nói? Nói ra thì mấy người mới còn dám đi không? Không làm nhiệm vụ cũng chốt. Đi làm ít nhất còn thu thập được thông tin, tìm đường sống, từ các cậu cân nhắc đi. Mọi người biết hắn nói đúng, nhưng trong lòng vẫn khó tránh oán giận. Sau 3 ngày thì sao? Chúng tôi về bằng cách nào? Về rồi còn chốt không? Đến lúc đó, trong đầu sẽ có giọng nói chỉ dẫn cách về. Thật ra các cậu đều biết, những người vào được đây là vì ngoài đời vốn đã sắp chốt. Trò chơi này chỉ trì hoãn cái chốt thôi. Sau khi trở về, sẽ quay lại trước lúc chốt một khoảng thời gian, để các cậu tránh được điểm tử vong. Ra là vậy. Lưu Tử Dương lại nói với Vương Cao Thượng một lần nữa về tình hình phòng của mình. Người công nhân nhón chân. Lâm Của lặng lẽ quan sát sắc mặt Vương Cao Thượng. Sao vậy? Vị khách đó có vấn đề à? Không, không sao. Chỉ là không ngờ phòng các cậu cũng đáng sợ thế. Đến lượt Lâm Của, cô ta giả vờ tỏ ra sợ hãi. Khách phòng bọn tôi đắp chăn kín mít, hình như là một phụ nữ mang thai, chắc khoảng 7-8 tháng rồi. Người phụ nữ đó nói chồng cô ta ngoại tình. Tiểu Tam còn gọi điện chửi bới cô ta, rất đáng thương. Cô ta cứ hỏi bọn tôi phải làm sao. Thế các cậu trả lời thế nào? Tôi không biết trả lời sao, nên không nói gì. Sao thế? Không sao, không có gì. Ta đến lúc này rồi, sao còn giấu giếm nữa? Rốt cuộc các cậu biết gì? Không nói sớm, biết đâu vì thế mà trước cả đám. Những con sói đói bụng mang tâm địa xấu xa đều im lặng. Lâm Của ở trong đó, trông như một chú bê sữa trắng muốt. Sao không đợi tôi tụ họp? Mấy người đang cô lập tôi à? Trời ơi, là cậu à? Cậu chạy đi đâu vậy? Tôi lên tầng 5 xem phòng ở của chúng ta. Môi trường cũng khá ổn, bọn tôi sợ muốn chết. Cậu thì như đi nghỉ dưỡng, còn quan tâm môi trường sinh hoạt. Tất nhiên rồi, tôi rất kén chọn mà. À đúng rồi, lúc đi ngang quầy lễ tân, họ nói phòng 304 bị tắc bồn cầu, rồi cử người đi thông. Cái gì? Bồn cầu bị tắc à? 304 là phòng 2 người họ phụ trách, 2 người quay lại chắc là đi chịu chốt. Tôi thấy việc phân phòng vốn đã không công bằng. Chuyện đột xuất kiểu này đâu phải ai cũng gặp, chỉ mình bọn tôi, quá bất công rồi. Sao lại không công bằng? Thẻ phòng đều chọn ngẫu nhiên, cậu chọn phòng nào thì phải chịu trách nhiệm tới cùng. Đúng vậy, làm gì có kiểu vô trách nhiệm thế. Dù sao bọn tôi cũng không tự đi đâu, có ép cũng vô ích. Cùng lắm thì buông xuôi, chất chung cho xong. Trong lòng Lưu Tử Dương đã quyết, nếu trong khách sạn thật sự có quỷ hại người, thì cũng không chỉ hại 2 người họ. Tôi cũng không đi. Mấy người quá đáng thật đấy, kiểu người gì vậy?
Tôi đề nghị bây giờ mọi người đều rảnh. Hay là cùng lên lầu. Hiện tại đi chung sẽ an toàn hơn. Cũng tiện, thu thập thêm tình hình khách các phòng khác. Hừ, cảm động thật đấy. Nói đúng lắm, chúng ta là một đội, phải cùng nhau chứ. Lâm Của nghe ra sự phấn khích trong giọng hắn. Thằng này lại lên cơn à? Hắn vừa hành động một mình, không biết có phát hiện gì không. Vậy làm theo lời Lâm Của đi, lát nữa phòng khác có chuyện thì cùng xử lý. Ngoài ra, dù cùng lên đó, nhưng việc thông buồng cầu vẫn do các cậu làm. Hai người coi như đồng ý. 8 người đi cùng thì về lý thuyết không quá nguy hiểm. Nhưng phòng 304 là một công nhân quỷ dị ở. Mong là không giống như mình nghĩ. Càng đến gần phòng 304, Vương Cao Thượng đột nhiên rùng mình. Như thể trong bóng tối có đôi mắt đang nhìn chằm chằm vào anh ta.